Cô An Uyển chỉ là đưa cho người cổ đại một túi muối trắng giá 2 tệ. Người đó liền quỳ sụp xuống đất cảm tạ đại ân đại đức của vị hiền nữ này. Giây tiếp theo cô lại lấy ra một gói đường đỏ giá 3 tệ. Người đó bật khóc nức nở ngay tại chỗ. Nếu cô nương không chê, tiểu nhân nguyện đi theo hầu hạ suốt đời. Làm thây không cần tiền luôn sao? Cố Uyển Uyển hoàn toàn đờ người ra. Chỉ mấy tệ tiền muối và đường đỏ mà có thể khiến ông bán mình nhanh như vậy sao? Lúc này, tiếng thông báo của hệ thống vang lên, kích hoạt hệ thống trang viên. Đã phát lương thành công cho nhân công cổ đại ngày hôm nay. Cố Uyển Uyển lúc này mới nhớ ra, cô chẳng qua chỉ là về quê, thừa kế nông trang cũ của bà ngoại. Kết quả là sau khi kích hoạt hệ thống kinh doanh trang viên, mỗi ngày hệ thống đều ngẫu nhiên đưa một người cổ đại đến làm thuê cho cô. Mặc dù phải trả tiền công cho họ, nhưng hiện giờ chỉ bằng những thứ trị giá 2 tệ mà có thể khiến người cổ đại làm việc không công cho mình. Chi phí nhân công này thấp đến mức quá vô lý rồi. Vài ngày trước Cố Uyển Uyển mới tốt nghiệp đại học, đang lo lắng về việc tìm việc làm, thì nhận được một bản di chúc gửi đến muộn. Bà ngoại của cô đã mất được hơn 1 năm rồi. Người trong thôn phải tốn rất nhiều công sức mới tìm được cô, bảo cô trở về quê để thừa kế 5-6 ngọn đồi mà bà ngoại để lại. Cô cứ ngỡ chỉ là về xử lý di sản của bà ngoại, không ngờ rằng cuộc đời mình lại thay đổi từ đây. Trở về đầu thôn, người có quan hệ khá tốt với bà ngoại. Lục anh bá ra đón cô. Uyển Uyển à, hay là cháu cứ ở lại trong thôn trước đi. Dù sao thì chỗ đó cũng hơn 1 năm rồi không có người ở. Rắn rết chuột bọ nhiều lắm, con gái một mình như cháu không an toàn đâu. Không sao đâu Lục anh bá, ở đại học cháu học ngành nông học, thường xuyên về quê làm ruộng. Cháu không sợ đâu ạ. Cô thuận miệng nói dối một câu, nói rằng bố và họ hàng của mình sẽ đến ngay sau đó. Nhưng thực tế cô không hề thông báo cho bất kỳ ai, bởi vì mẹ cô đã mất tích từ năm cô lên 6 tuổi. Cô không ngờ bố mình lại tái hôn nhanh đến vậy. Vì thế nên mối quan hệ giữa cô và gia đình xưa nay không chỉ có vậy, mà còn có cả gia thú nữa. Cháu cũng phải cẩn thận đấy. Bác Lục muốn nhắc nhở Cố Uyển Uyển, nhưng lại sợ nói nhiều quá làm cô sợ. Lát nữa cháu đi đường núi, hãy vỗ vỗ vào cỏ hai bên đường, đợi khoảng 2 phút chúng đi rồi cháu hãy đi tiếp. Cô cảm ơn bác Lục. Rồi kéo hành lý đi vào trong núi, gan dạ y hệt như bà ngoại của mình vậy. Khi đến sân của ngôi nhà cũ, những ký ức của Cố Uyển Uyển lập tức ùa về. Cô biết điều bác Lục định nói lại thôi là gì. Đó là những sinh vật kỳ lạ khi nhỏ đến nhà bà. Chính cô cũng đã từng thấy qua, nên bản thân cũng không thấy sợ cho lắm. Bước vào căn phòng bà ngoại từng ở, nhìn thấy đồ đạc nội thất vẫn còn nguyên đó, chỉ là đã phủ một lớp bụi dày, chỉ là không còn bà ngoại nữa. Kể từ bây giờ, mình sẽ phải sống một mình ở ngôi nhà cũ này rồi. Nhưng mà cũng phải cảm ơn mạng lưới điện quốc gia. Ngôi nhà cũ này hóa ra đã có điện rồi. Tuy nhiên dù sao cũng là căn nhà đã bỏ hoang 1 năm, dọn dẹp lại thật sự rất tốn sức. Giá mà có ai đó đến giúp mình dọn dẹp thì tốt biết mấy. Cô đang than vãn, thì trong đầu bỗng vang lên một giọng nói máy móc. Nhu cầu tuyển dụng, một nhân viên thời vụ, nội dung, dọn dẹp. Có đăng thông báo ngay không? Cố Uyển Uyển lập tức giật bắn mình. Nhưng cô nhìn quanh quất mà chẳng thấy gì cả. Rõ ràng mình vừa mới nghe thấy tiếng mà. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Thế là cô thử lặp lại một lần nữa. Giá mà có ai đó đến giúp mình dọn dẹp thì tốt biết mấy. 2 giây sau giọng nói đó của Nhiên lại vang lên. Nhu cầu tuyển dụng, một nhân viên thời vụ, nội dung, dọn dẹp. Có đăng thông báo tuyển dụng ngay không? Có. Tôi muốn tuyển một nhân viên thời vụ. Đã đăng thông báo tuyển dụng. Vui lòng đợi nhân viên thời vụ đến nhận việc. Cái quái gì đang diễn ra vậy? Chẳng lẽ là trò đùa của sinh vật kỳ lạ sao? Cũng không đúng. Tiếng này phát ra từ trong đầu mình mà. Uyển Uyển càng nghĩ càng thấy sợ. Cô đã định xuống thôn để ở nhờ rồi. Ngay lúc này, từ ngoài sân vang lên một tiếng nói. Xin hỏi có phải ở đây tìm người làm việc không? Cô An Uyển bị một phen hú hồn. Nơi rừng sâu núi thẳm này đào đâu ra người chứ? Chỉ thấy một cô bé không lớn lắm đang đứng ở hậu viện, quần áo cũ kỹ và kỳ lạ, giống như dân tị nạn chạy nạn trong phim truyền hình cổ trang. Em gái nhỏ, em là ai vậy? Sao em lại ở đây một mình? Tuy cô bé có chút sợ hãi, nhưng một lúc sau vẫn lấy hết can đảm. Em tên là Đào Nha, đến từ phía bên kia núi. Nói ở đây có tuyển người làm thuê. Là hệ thống vừa mới nói trong đầu mình sao? Đây là người mà hệ thống tuyển giúp mình sao? Mình có nên tin không nhỉ? Nhưng khi nhìn thấy sân đầy cỏ dại, cô vẫn thử sắp xếp công việc. Em nhổ hết cỏ dại ở bên ngoài hậu viện đi. Ít nhất là dọn sạch 20 mét nhé. Cô bé nghe xong vẻ mặt lộ rõ vẻ vui mừng. Em đi làm ngay đây ạ. Nói rồi bắt đầu nhổ cỏ dại bên cạnh. Bắt đầu làm việc thật rồi. Cô Uyển Uyển vô cùng bất ngờ. Khoảng thời gian sau đó cô làm việc trong nhà, còn cô bé thì nhổ cỏ ở bên ngoài. Chẳng mấy chốc cô bé đã dọn xong một khoảng đất trống lớn, còn xếp gọn gàng 3 đống đồ ở cửa. Một đống trứng gà rừng, một đống rau dại, còn có một đống cỏ dại. Cố Uyển Uyển bước ra xem thử. Đây là gì vậy? Là rau dại có thể ăn được ạ? Rau dại chẳng phải em để bên này sao? Đống này cũng là rau dại ạ. Có thể ăn được. Nhìn đống rễ cỏ và vỏ cây bên trong, Cố Uyển Uyển không dám tin vào tai mình. Cái này cũng ăn được sao? Được ạ, quê em đang có nạn đói, không có lương thực. Rau dại, vỏ cây và rễ cỏ đều bị ăn sạch rồi. Em nghĩ chắc là chị không cần cái này đâu, nên em mới để ở đây. Em xin lỗi chị, em không nên lấy rau dại của chị. Đào Nha càng nói giọng càng nhỏ dần, bởi vì em biết đồ đạc ở gần đây.
Cho dù là một ngọn cỏ cũng là của cô chủ, nhưng Cố Uyển Uyển nghĩ mãi không thông. Hiện tại đất nước đã phát triển như vậy rồi, cho dù em ấy thật sự sống trong núi sâu, cũng không thể nào gặp phải nạn đói được. Nhưng nhìn cô bé gầy yếu, Cố Uyển Uyển dắt em ấy vào hậu viện, cảm giác chạm vào đúng là người thật. Có điều cũng thật sự quá gầy rồi. Ngờ đâu vừa đi chưa được bao lâu, Đào Nha đã ngất xỉu. Cố Uyển Uyển nhìn bờ môi trắng bạch của em ấy, nghĩ đến nạn đói mà em ấy vừa nói, liền vội vàng nhét viên kẹo chanh vào miệng em ấy. Đây là thứ chị vốn chuẩn bị để phòng xây xe, không ngờ lại dùng cho Đào Nha ở đây. Sau khi tỉnh lại, em ấy bị vị ngọt làm cho kinh ngạc. Ngọt quá, em làm chị sợ chết khiếp. Chị cứ tưởng em cứ thế mà mất rồi chứ. Em cứ ngồi đây trước đi. Chắc là do quá đói rồi. Vừa rồi lại giúp chị nhổ bao nhiêu cỏ nên mới ngất xỉu đấy. Để chị đi lấy chút gì đó cho em ăn. Nói xong liền lấy cái bánh mì trong ba lô của mình ra. Chỗ này lúc trưa chị ăn chưa hết, em đừng chê nhé. Đào Nha cầm miếng bánh mì vàng ươm lại mềm mại, trong lòng đầy sự hiếu kỳ. Chị ơi, cái này là cho em ạ. Là cho em đấy, mau ăn đi. Ăn xong rồi chị tiễn em ra khỏi núi. Chị ơi, không cần chị tiễn em ra khỏi núi đâu. Em tự mình về được. Chỉ là cái gì? Chỉ là tiền công. Nói xong, mặt Đào Nha đỏ bừng, cảm thấy mình không còn mặt mũi nào mà nói. Dù sao thì mình cũng chưa làm được bao nhiêu việc, lại còn bị ngất một trận nữa chứ. Tiền công à? Em nhổ cỏ 1 tiếng, chị trả em 50 được không? Vốn dĩ chị muốn cho nhiều hơn một chút, nhưng bản thân chị cũng chỉ còn lại 6.371 tệ thôi. Số tiền còn lại còn phải dùng để sửa nhà cũ và mua hạt giống. 50 sao? Đào Nha vốn dĩ muốn kiếm chút tiền để chữa bệnh cho mẹ, nhưng đồ ăn cũng được. Em cúi đầu nhìn miếng bánh mì trong tay mình. Tuy không phải là tiền, nhưng cái này cho mẹ ăn cũng có thể bồi bổ cơ thể. Chị ơi, được ạ. 50 là được rồi ạ. May mà có 50. Đào Nha nhìn tờ giấy mỏng này, không hiểu đây là thứ gì. Nhưng nhìn có vẻ chắc chắn không liên quan gì đến số 50. 50 vẫn không được sao? Tất nhiên là được, vậy em cầm lấy đi. Em đã cầm rồi mà. Chị ơi, không phải chị đã đưa cho em 50 rồi sao? Chị đưa cho em khi nào chứ? Nói rồi cô liền nhét tờ 50 tệ trong tay vào tay Đào Nha. Không thể lấy đâu. Cái này không thể lấy, nó vừa mỏng lại vừa tinh xảo thế này. Hơn nữa đây cũng không phải đồ ăn. Chính em nói là muốn 50 mà. Sao giờ lại không lấy được nữa chứ? Chẳng lẽ mình lại gặp phải kẻ ăn vạ rồi sao? Nông trang của cô gái có thể thông đến cổ đại. Mỗi ngày đều có những người cổ đại khác nhau được truyền tống đến đây. Ở hiện đại, vị tướng quân vung quốc lên còn hăng hái hơn cả khi vung đao. Ra Facebook còn đúng giờ hơn cả lúc lên chiều. Họ làm việc cho Cố Uyển Uyển liều mạng như vậy, chỉ để đổi lấy mấy gói muối trắng và vài chai bia. Nhưng hôm nay, người mà hệ thống đưa tới lại là một cô bé mặc quần áo rách rưới. Cô Uyển Uyển chỉ bảo cô bé đi nhổ cỏ, sau đó đưa cho cô bé 50 tệ làm tiền công. Nhưng cô bé lại nhất quyết không chịu lấy. Không được đâu chị ơi. Cái này em không mang về được đâu ạ. Vậy em có thể mang theo được thứ gì? Em có thể mang theo rau dại ngoài cửa và 50. Không phải lúc này em còn nói là không mang về được sao? Cố Uyển Uyển sắp phát điên rồi. Cô luôn có cảm giác bất lực vì sự lệch pha khi trò chuyện với cô bé này. Sự giao tiếp này. Khoan đã, ý em nói là cái bánh mì trong tay em hả? Em gọi thứ này là 50 phải không? Đào Nha gật đầu. Là chị nói cho em cái 50 để ăn mà. Lúc này cô mới biết mình đã nhầm lẫn về con số 50 với 50 nhân dân. Chị lấy thêm nửa túi nữa cho em nhé. Nói xong, cô lại lấy thêm nửa túi bánh mì nữa đưa cho cô bé. Lúc này em nói em sống ở bên kia núi. Có phải bên kia núi đang xảy ra nạn đói không? Đúng vậy ạ. Tầm này trong núi sâu sẽ có rất nhiều của dại. Dù thế nào thì cũng không đến nỗi xảy ra nạn đói đâu. Nhưng ngọn núi mà cô bé nói, thực chất là ngọn núi ở thời cổ đại. Lúc này, sắc mặt Đào Nha bỗng nhiên biến đổi. Chị ơi, đến giờ rồi. Em phải về nhà đây. Con bé vừa mới chạy ra khỏi hậu viện thì thân hình bắt đầu trở nên trong suốt. Cố Uyển Uyển mãi mới đuổi kịp ra ngoài thì nhìn thấy Đào Nha đã trở nên bán trong suốt, đang nhìn chằm chằm vào đống rau dại đó. Cầm lấy đi. Đào Nha vui mừng nhặt đống rau dại lên, vội vã chạy về phía núi sâu. Giây tiếp theo hoàn toàn biến mất. Ngôi nhà cũ dường như có gì đó không bình thường. Sau khi Đào Nha biến mất, Cố Uyển Uyển thử đuổi theo một đoạn, nhưng chỉ thấy ở giữa đường nửa túi bánh mì khác mà mình chẳng lẽ đúng như lời Đào Nha nói, con bé không thể mang đi bất kỳ món đồ hiện đại nào. Trở về ngôi nhà cũ, âm thanh trong đầu lại vang lên lần nữa. Chúc mừng trang chủ đã tuyển dụng thành công một nhân viên tạm thời. Hệ thống kinh doanh trang viên khởi động. Phần thưởng một suất an ninh sơ cấp. Giây tiếp theo, trong sân xuất hiện thêm một con gà rừng. Đây là an ninh mà hệ thống tặng sao? Cũng thật sự quá, không đáng tin cậy rồi. Con gà rừng đã thể hiện năng lực an ninh vốn có của mình, bởi vì đã nhổ rất nhiều cỏ, nên trong sân có rất nhiều sâu bọ bò vào. Con gà rừng ngay lập tức hóa thân thành chiến thần, mỗi miếng một con, điên cuồng mổ những con sâu dưới đất. Xem ra người bảo vệ nhỏ này vẫn rất hữu ích nhỉ. Trở về phòng, cô thử chủ động đối thoại với hệ thống. Hệ thống kinh doanh trang viên là gì? Hệ thống trang viên có thể giúp cô tận dụng hợp lý tài nguyên trang viên, cải thiện diện mạo hoang phế, thu được lợi ích kinh tế, cung cấp vị trí công việc, cải thiện điều kiện sinh tồn của nhân viên. Hơn nữa sau khi hoàn thành nhiệm vụ hệ thống giao, có thể nâng cấp trang viên để nhận phần thưởng. Cấp độ trang viên hiện tại là 0. Thỏa mãn 3 điều kiện sau đây là có thể lên cấp 1.
Phần thưởng nâng cấp là hạn ngạch nhân viên tạm thời tăng thêm 1. Mở khóa cửa hàng trang viên. Cửa hàng trang viên. Chẳng lẽ có thứ gì giúp mình tiến tới đỉnh cao nhân sinh? Đảo cụ để cưới được đại gia đẹp trai sao? Hôm nay phát nhiệm vụ, tuyển dụng thành công 2 nhân viên tạm thời. Phần thưởng là một bộ hệ thống điện năng lượng mặt trời. Đúng là cầu được ước thấy mà. Dù nhà cô đã có điện, nhưng chắc là cả năm rồi chưa đóng tiền điện, nên giờ cũng không có điện. Nhưng có hệ thống điện mà hệ thống cung cấp thì không cần lo nữa rồi. Hệ thống, tôi muốn thuê một nhân viên tạm thời. Dọn dẹp, nhổ cỏ, làm ruộng, việc gì cũng được. Xin lỗi, hiện tại cấp độ trang viên quá thấp. Hạn mức thuê mỗi ngày là 1 lượt người. Cái quái gì vậy chứ? Vậy là trước khi nâng cấp, tôi chỉ có thể thuê 1 người thôi sao? Mình chỉ có thể làm nhiệm vụ nâng cấp trang viên trước thôi. Mở khóa mức độ hài lòng của nhân viên tạm thời. Mức độ hài lòng ngày đầu đạt từ 95 điểm trở lên. Hạn mức thuê ngày hôm sau sẽ tăng thêm 1. Vậy điểm hài lòng của nhân viên tạm thời hôm nay là bao nhiêu? Trước 0 giờ mỗi ngày sẽ cập nhật điểm đánh giá ẩn danh của nhân viên tạm thời ngày hôm trước. Đồng thời là mới hạn mức tuyển dụng của ngày hôm đó. Đánh giá ẩn danh à? Hay lắm. Buổi tối, sau khi dọn dẹp xong phòng ở, cô liền nằm trên chiếc giường nhỏ mà bà ngoại từng ngủ. Giờ nghĩ lại, chắc chắn bà ngoại cũng có hệ thống kinh doanh trang viên. Nếu không thì tại sao trước đây bà luôn vội vàng tiễn khách đến đây chơi chứ? Bà ấy chắc chắn cũng từng thuê rất nhiều nhân viên tạm thời rồi. Sáng hôm sau, việc đầu tiên cô làm sau khi tỉnh chính là kiểm tra điểm hài lòng của nhân viên tạm thời hôm qua. Mức độ hài lòng của nhân viên tạm thời 99 điểm. Chị chủ nhà là một người rất tốt bụng, đã cho em ăn kẹo, lại còn cho phép em mang rau dại về nữa. Con bé nhỏ tuổi thế đã phải ra ngoài làm thuê, không chỉ trong nhà gặp nạn đói, mà mẹ nó còn đang bị bệnh nữa. Nghĩ đến đây, Cố Uyển Uyển không ngồi yên được nữa, liền vội vàng đăng thông báo tuyển dụng thứ 2, tuyển dụng một nhân viên tạm thời. Nội dung công việc: nhổ cỏ, thời gian làm việc 2 giờ. Cố Uyển Uyển không dám viết yêu cầu gì khác, vì sợ với thể trạng của Đào Nha sẽ không nhận được việc. Sau khi hệ thống đăng thông báo tuyển dụng, Cố Uyển Uyển đang định xuống núi mua ít dưa hấu, thì không ngờ Đào Nha đã đi vào rồi. Đào Nha, sao em biết ở đây đang tuyển người vậy? Nhà em hết lương thực rồi, mẹ em lại đang bị bệnh nữa, nên em đã đến miếu nương nương để cầu xin Sơn Thần nương nương. Ngài ấy bảo em đi xuyên qua hang động sau núi. Cố Uyển Uyển biết Đào Nha nói thật. Vị Sơn Thần nương nương này chắc hẳn là hệ thống rồi. Đào Nha, mẹ em bị bệnh gì vậy? Bị nhiễm phong hàn. Thầy thuốc đều nói bà ấy khó mà qua khỏi. Nhưng em không tin, mẹ chắc chắn sẽ khỏe lại. Phong hàn, vậy thì chính là cảm mạo rồi. Chị có một ít thuốc ở đây. Em đợi chút. Vừa nói xong, Cố Uyển Uyển liền lấy ra một ít thuốc cảm mạo mình đã chuẩn bị sẵn. Một hộp thuốc cảm dạng cốm pha, một vỉ ấm yêu bơ rau phân, còn có cả xì dầu hò nữa. Những thứ này chắc là đủ rồi. Em cho mẹ uống cái này trước. Sau đó dùng nước nóng pha gói thuốc bột này để uống. Nếu bị ho thì uống một thìa xì dầu. Đào Nha bưng một đống thuốc chưa từng thấy bao giờ, đôi mắt sáng rực lên. Em biết mẹ mình có cứu rồi. Cảm ơn chị tiên nữ. Chị thật sự là một người tốt. Nhưng mà nhiều thuốc thế này, có lẽ em không mang đi được. Cố Uyển Uyển lập tức nghĩ đến hệ thống. Hệ thống, người đến làm thuê, làm sao mới có thể mang đi những thứ tôi cho? Thù lao của nhân viên thời vụ phải được chi trả theo thời gian và nội dung lao động, không được tùy tiện đưa thù lao. Hình thức không giới hạn, nhưng tiền tệ và vật phẩm không được vượt quá. Mức độ phát triển của thế giới gốc. Tiêu chuẩn lương mỗi giờ hiện tại là 5 tệ. Trách không được, những loại thuốc này của thực đã vượt quá thời đại của Đào Nha. Ngay cả ám yêu vào dầu phân cũng không. Vậy thì em cứ lấy thuốc cảm dạng cốm trước đi. Được ạ, Sơn Thần nương nương nói những thứ này có thể mang đi. Vậy thì tốt quá. Chị ơi, em đi nhổ cỏ ngay đây. Bởi vì trong sân còn rất nhiều cỏ dại, cũng quả thực cần người giúp đỡ. Đào Nha quay người chạy đi nhổ cỏ. Dáng người nhỏ nhắn, nhưng dường như đang nắm lấy toàn bộ hy vọng để sống tiếp. Còn Cố Uyển Uyển đứng im tại chỗ, lần đầu tiên nhận thức rõ ràng rằng hệ thống này không chỉ đơn giản là tuyển người làm việc, nó có lẽ có thể thay đổi điều gì đó. Trong lúc Đào Nha nhổ cỏ, Cố Uyển Uyển đã nhặt rất nhiều đào chín. Dù không nhiều, nhưng 1 tệ 1 cân cũng bán được mấy chục tệ. Đối với cô lúc này, chút tiền này đã là khoản thu nhập hiếm hoi. Sau đó cô gọi Đào Nha đến. Em thử mang đống đào này đi xem Sơn Thần nương nương nói thế nào. Đào Nha nhắm mắt lại, như thể đang thấp giọng hỏi gì đó trong lòng. Một lát sau liền mở mắt. Sơn Thần nương nương không cho mang theo, nói đây không phải là thành của lao động của em, mà là nhặt không công. Những của thối nát thì có thể mang đi, còn đào ngon có thể bán lấy tiền làm thù lao, nên không cho mang. Không cho mang đi, nhưng mà em ấy giao tiếp với hệ thống bằng cách nào nhỉ? Vậy để chị giúp em lấy một ít đào nát nhé. Gọt bỏ một chút là vẫn ăn được. Sau đó cô nhặt một giỏ đào nát đặt trước mặt em ấy. Em cứ mang chỗ này đi, thời gian chắc cũng sắp hết rồi. Đã đến giờ rồi à? Nhưng hôm nay em vẫn chưa làm được việc gì cả. Sao lại không làm việc chứ? Đã nhổ được bao nhiêu cỏ thế kia rồi. Tiền thuốc khoảng 6-7 tệ, vẫn còn dư 3 tệ nữa. Chị tặng thêm cho em 2 cái bánh mì nhé. Sau đó Đào Nha vui vẻ ôm lấy đào và mang thuốc.
hớn hở đi vào trong hang động. Không lâu sau, Đào Nha đã về đến nhà. Chị hai, chị mang gì về thế? Đào, cả đồ ăn và thuốc nữa. Anh nương sao rồi? Vẫn còn đang sốt ạ? Suốt cả buổi sáng đã thay khăn hơn 10 lần rồi. Vừa nãy bà còn nói mớ vài câu nữa. Đào Nha thắt lòng lại, nhanh chân bước vào trong buồng. Lâm Tam Nương nằm trên giường, đau đớn nhíu mày. Hạnh Nha mũi cay cay, nương, tình trạng còn tệ hơn hôm qua. Em đã đi cầu xin đại phu, nhưng đại phu nói không cho khất nợ. Lúc này, Lâm Tam Nương bỗng mở mắt ra. Đào Nha, nương em là sắp mất rồi. Con hãy chăm sóc tốt cho các em nhé. Mẹ đừng vội. Con mang thuốc về rồi đây. Nói rồi Đào Nha chút đống bột thuốc cảm vào trong bát. Đây là vật gì vậy? Hạnh Nha nhìn đống bột thuốc trong bát. Quả thực ngửi thấy một mùi thảo dược thoang thoảng. Đào Nha nhìn qua liều lượng, thấy cũng hòm hòm rồi. Trước khi vào hang núi, Sơn Thần Nương Nương nói cái bao bì lấp lánh, trơn trượt bên ngoài thuốc bột không được mang đi, nên em ấy đã xé bao bì rồi bọc bột thuốc vào trong tay áo. Đào Nha bảo Hạnh Nha lấy nước nóng pha thuốc. Mẹ, đây là thuốc mà Sơn Thần Nương Nương và chị chủ cho đấy. Mẹ uống vào là khỏi ngay thôi. Lúc đầu Lâm Tam Nương còn chưa tin, nhưng ngửi thấy mùi thuốc thơm trong bát, bà vẫn uống từng ngụm lớn. Không lâu sau, Lâm Tam Nương dường như đã khôi phục được chút sức lực. Đào Nha, con đi làm thuê ở đâu vậy? Sao người ta lại chịu cho con thuốc chứ? Là một trang viên ở trong núi ạ. Chủ trang viên là một người chị rất tốt bụng. Phía bên kia hang núi thực sự có trang viên sao? Đâu chỉ là trang viên chứ. Phải gọi là sơn trang mới đúng. Nhà cửa bên trong vừa cao vừa rộng. Đúng lúc này, đứa em trai đi chơi chạy về. Trong giỏ tre có cái gì mà thơm thế? Con quên mất, bên trong có đựng đào. Hạnh Nha và em trai ngửi thấy mùi đào thơm phức, nước miếng cứ thế chảy ra không ngừng. Đào Nha, ở đâu ra mà nhiều đào thế này? Là chị chủ cho con đấy. Cây đào nhà chị ấy kết quả nhiều ăn không xuể, rụng đầy xuống đất thối giữa cả ra. Đây là đào hỏng sao? Chị ấy không cần nữa nên bảo con mang về. Chị ơi, vậy mấy quả đào này là của nhà mình rồi à? Tụi em ăn được không? Tất nhiên là được rồi. Nói xong, Hạnh Nha và em trai ôm lấy quả đào gặm ngấu nghiến. Lâm Tam Nương cầm quả đào nhưng ánh mắt đầy lo âu. Lũ trẻ không hiểu, nhưng bà sao lại không hiểu chứ? Mùa này thì lấy đâu ra đào? Đào Nha, em là con bị yêu quái trong núi mê hoặc rồi. Lúc này tại ngôi nhà cũ, cô An Uyển đã mời thợ điện và cán bộ trong thôn đến. Chú ơi, dây điện tầng 1 bị hỏng mấy chỗ rồi. Với lại chú xem có thể lắp thêm cho cháu vài cái ổ cắm được không? Không vấn đề gì đâu Uyển Uyển à. Sáng nay chú đã giúp cháu ra cục điện lực hỏi rồi. Nhà của cháu còn nợ 100 tệ tiền điện, chú đã đóng giúp cháu rồi đấy. Lúc nào rảnh nhớ đi đổi tên chủ công tơ điện nhé. Cảm ơn chú Hô ạ. Sau khi sửa xong toàn bộ hệ thống điện, cô Huyền Huyền vội vàng hỏi thợ điện hết bao nhiêu tiền. Tiền vật tư là 2.300, tiền công 400, tổng là 2.700. Trời đất ơi, tiền tiết kiệm lại càng ít đi rồi. Chú ơi, cháu quét mã trả tiền cho chú. Sau khi tiễn hai người đi, cô Huyền Huyền lại mở hệ thống kinh doanh trang viên lên. Đăng tin tuyển dụng nhân viên tạm thời thứ 2. Tuyển một nhân viên tạm thời. Nội dung công việc, xây bếp lò. Thời gian làm việc, 4 tiếng. Không lâu sau, ở sân sau có một lão hán tìm đến. Mạn phép hỏi, có phải ở đây cần người làm không? Xây bếp lò, cô An Huyền đi đến trước mặt ông. Bác à, là cháu tìm người sửa bếp lò và mái nhà để đón năm mới ạ. Lão tuy là thợ xây, nhưng chỉ mới sửa qua nhà gạch bùn thôi, chưa từng sửa qua ngôi nhà kỳ lạ như của cô thế này. Khi hai người đi vào phòng bếp, từ lão hán không ngớt lời tán thưởng. Gạch này của cô là gạch nung phải không? Chắc chắn hơn gạch bùn nhiều. Còn cả mặt đất này sao mà phẳng thế? Thật là bằng phẳng. Chắc là vậy ạ. Mặt đất này làm bằng 11 măng. Cụ thể làm thế nào thì cháu cũng không rõ lắm. Lão không biết dùng cái 11 măng cô nói đâu. Nhưng có thấy dưới chân núi có đất sét vàng và bùn đất. Lão dùng cái đó sửa cho cô được không? Cô Huyền Huyền dĩ nhiên là không từ chối rồi. Dù sao cũng không phải tự mình tốn tiền, dùng tạm là được rồi. Lúc này, cô An Huyền hỏi hệ thống về mức lương của lão hán. Nhân viên tạm thời hiện tại là thợ lành nghề cấp 2. Tiền lương theo giờ là 10 tệ, nghĩa là làm đủ 4 tiếng cũng chỉ có 40 tệ. Nếu mình mà thuê người thời hiện đại, chưa nói đến tiền công ít nhất từ 400 tệ trở lên. Ở nơi rừng sâu núi thẳm này còn phải trả phí đi lại nữa. Vẫn là thuê người cổ đại tốt hơn. Trang trại của cô gái mỗi ngày đều có một nhân công tạm thời từ thời cổ đại đến. Hôm nay người đến là Từ lão hán, thợ sửa nhà bếp. Sau khi cô Uyển Uyển giao nhà bếp cho Từ lão hán, bản thân cô liền đi bận việc khác. Hiện tại cơ sở hạ tầng đều đã được hoàn thiện hòm hòm, chỉ còn thiếu mua một vài nhu yếu phẩm hàng ngày nữa thôi. Phải nói là từ khi có cái hệ thống này, trong lòng cũng cảm thấy yên tâm hơn nhiều. Không lâu sau, Từ lão hán đã sửa xong xuôi mọi thứ. Thưa cô chủ, bệ bếp và mái nhà đều đã được sửa xong cả rồi. Tường cũng đã được chát lại luôn rồi. Cây đào chặt súng lão đã để ở bên ngoài nhà bếp rồi ạ. Cô Huyền Huyền nhìn qua một lượt, nhà bếp cũ nát lúc đầu giờ đây gần như đã hoàn toàn đổi mới. Bệ bếp chắc chắn và bằng phẳng, mái nhà được lợp kín kẽ không một kẽ hở. Đây đâu còn là sửa chữa nữa, phải gọi là đại tu mới đúng. Tay nghề của ông tốt hơn tôi tưởng tượng nhiều lắm. Cô nương, vậy chuyện tiền công này tôi xin nói trước.
Ở đây không trả tiền mà trả bằng đồ vật, lão biết rồi. Trước khi đến đã nói rõ như vậy mà, cũng là do Sơn Thần nương nương dặn dò. À không, là Hứa Tiên Cô nói mới đúng. Sao hệ thống lại biến thành Hứa Tiên Cô rồi? Chẳng lẽ hệ thống là do thần tiên hóa thân thành sao? Thật không giấu gì cô, vợ của lão vừa sinh một đứa bé. Nhưng sức khỏe bà ấy không được tốt, không ăn uống được gì cả, cũng chẳng có sữa cho con bú. Mỗi ngày lão chỉ có thể nấu chút nước cơm cho đứa bé uống. Sau đó lão có mời Hứa Tiên Cô đến xem. Bà ấy chỉ bảo lão hãy đi lên núi. Ở đó sẽ có thứ mà lão đang tìm kiếm. Như vậy cũng được sao? Cô An Uyển nghe xong mà ngây người kinh ngạc. Nhưng chỗ cô của thực có thứ mà Từ lão Hán đang cần. Trước kia để tiết kiệm tiền, cô Uyển Uyển đã mua rất nhiều sữa bột để uống thay sữa tươi. Đến giờ vẫn còn thừa lại nửa túi. Sau đó cô Uyển Uyển trút sữa bột vào ống tre, rồi đưa nó cho Từ lão Hán. Đây là sữa bột dành cho học sinh. Người lớn uống thì chắc chắn là được. Nhưng tôi không rõ trẻ sơ sinh có uống được không nữa. Uống được mà, Hứa Tiên Cô chắc chắn sẽ không tính sai đâu. Hơn nữa cái này ngửi qua là thấy nồng mùi sữa bò rồi. Đứa trẻ chắc chắn uống được. Đứa nhỏ nhà họ đừng nói là sữa bò, ngay cả nước cám gạo hay nước mì cũng đều đã từng ăn qua. Có thể cho ăn no là được rồi. Sau đó cô An Uyển lại đưa cho ông nửa túi đường đỏ. Bác Từ, bác xem trong nhà còn thiếu gì nữa không? Những thứ tôi có ở đây, bác cứ việc lên tiếng. Đủ rồi, những thứ này đối với lão đã là những thứ câu cũng không được rồi. Đứa nhỏ và mẹ nó có cứu rồi. Cô An Uyển vẫn luôn cảm thấy không đủ. Cô dứt khoát lấy cả số trứng gà rừng đang tích trữ ra. Nhưng lão Từ chỉ lấy 8 của. Đủ rồi, nhiều hơn nữa là lão không mang đi hết được. Cố Huyền Huyền biết, giá trứng gà rừng này chắc chắn cũng không hề thấp. Một của ít nhất cũng đáng 1 đồng. Quý nhân, xin hãy nhận của lão một lạy. Cố Huyền Huyền vội vàng tránh đi. Bác lớn tuổi như vậy rồi, cháu không dám nhận đâu ạ. Hơn nữa bác già rồi mới có con trai. Đây coi như là một chút tấm lòng của cháu. Cô chủ à, lão đã bao nhiêu tuổi rồi chứ? Đây là có cháu nội mà. Thảo nào cháu cứ thắc mắc, tuổi này của bác rồi sao giờ mới sinh con? Chẳng phải sao, lão đã 38 tuổi rồi, đã đến tuổi làm ông nội rồi. Cái gì? Bác mới có 38 tuổi thôi sao bác đã có cháu nội rồi? Cháu thấy bác ít nhất cũng phải hơn 50 tuổi rồi. Sao mới có 38 thôi? Chẳng lẽ người cổ đại đều trông già dặn hơn sao? Lão 19 tuổi có con trai, 29 tuổi đã có cháu nội. Ở chỗ của lão như vậy đã được coi là muộn lắm rồi. Cố Huyền Huyền nhất thời khó lòng chấp nhận nổi. Nghẹn lời hồi lâu mới thốt ra được câu chúc mừng bác nhé. Xem ra những người mà hệ thống triệu hồi tới thực sự có sự khác biệt rất lớn so với người hiện đại. Sau khi tiến lão Từ đi, phần thưởng của hệ thống đã được phát xuống thành công. Nhiệm vụ kinh doanh trang viên đã hoàn thành. Phần thưởng sẽ được phát trong vòng 3 ngày. Mời trang chủ lưu ý kiểm tra. Phát ở đâu vậy hệ thống? Nhưng một lúc lâu sau, hệ thống vẫn không có thêm âm thanh nào truyền lại. Hệ thống này cũng thật là không đáng tin mà. Ngày hôm sau, Cố Huyền Huyền gọi Lục Anh Thẩm đi cùng, chở số đào mới hái ra chợ bán. Đào vừa mới bày ra đã bị mọi người vây quanh. Những quả đào này của nào của nấy ngọt lìm, mọng nước, kích thước lại tròn đầy. Chưa đầy 1 canh giờ chỉ còn lại 20 cân. Chỉ trong loáng cái đã bán được 852 tệ. Cố Huyền Huyền giao số đào còn lại cho Lục Anh Thẩm. Còn mình thì đi mua sắm đồ dùng, sinh hoạt và hạt giống rau củ. Trang viên muốn phát triển, chỉ dựa vào đào thì hoàn toàn không đủ. Lúc mua xong đồ quay lại sạp hàng. Hàng nước ngọt bên cạnh đang chạy chương trình khuyến mãi. Các cô bé ơi, có muốn mua một ít không? Hôm nay chúng tôi có hoạt động. Mua 2 thùng là được bốc thăm trúng thưởng. Cố Huyền Huyền chỉ cầm một chai lên xem, thấy cũng khá tốt. Nghĩ thầm mua về dùng làm tiến công cũng hay. Loại nước ngọt này được đấy, tôi mua 2 thùng mang về uống dần. Được rồi, tôi lấy cho cô ngay đây. Sau khi mang 2 thùng nước ngọt ra, lại mang thêm 1 thùng bốc thăm đến. Cô gái, bốc thử xem sao, chắc là được giải 3 thôi. Tay nghề bốc thăm của tôi từ trước đến nay đều không tốt. Cô có lòng tốt, người tốt chắc chắn sẽ có vận may thôi. Nào ngờ chỉ bốc một cái như vậy, thật sự đã khiến Cố Huyền Huyền trúng được giải nhất. Cô bán hàng nước ngọt ngẩn người ra một lúc liền vội vàng đối soát một bộ hệ thống điện năng lượng mặt trời. Cần cô lên trang chủ điền thông tin, công ty sẽ gửi bưu điện đến. Gần như cùng lúc đó, tiếng thông báo của hệ thống vang lên. Phát hiện kênh phát thưởng hợp lệ. Phần thưởng hệ thống đã được liên kết với lộ trình hậu cần thực tế. Cố Huyền Huyền trong lòng chấn động. Hóa ra hệ thống đã tính toán kỹ từ trước rồi. Trở về trang viên, cô ấy kiểm tra lại sổ sách, thấy rằng kiếm được chẳng bao nhiêu so với số tiền bây giờ đã tốt nghiệp rồi. Rời khỏi trường học, của thực cái gì cũng cần đến tiền. Sau đó cô ấy mở hệ thống lên, phát hiện hôm qua Từ lão Hàn chấm điểm cho mình khá cao. Không ngờ cũng được 95 điểm, đồng thời còn có lời nhắn lại. Chẳng biết vị quý nhân trong núi này nghĩ gì nữa. Căn nhà tốt như vậy lại bảo lão Hán tôi đến làm việc. Lỡ như không cẩn thận làm hỏng thứ gì thì tôi biết tính sao, nhưng cũng nhờ quý nhân ban thưởng cho nhiều. Chỉ là không biết đường đỏ đó làm sao mà sạch sẽ thế. Còn cả bột thịt bò nữa, lão Hán tôi sống mấy chục năm rồi mà chưa từng thấy qua. Cháu trai uống cái này vào coi như không còn quấy khóc nữa. Lần đầu tiên mới uống một nửa đã ngủ rồi. Con dâu cũng có thể ngủ một giấc yên lành rồi. Ơn đức của quý nhân lão Hán tôi sẽ ghi nhớ cả đời. Cố Huyền Huyền nhìn tin nhắn để lại, không ngờ chút đồ mình đưa lại có thể mang đến hạnh phúc nhỏ nhoi cho gia đình Từ lão Hán. Trang trại của cô gái mỗi ngày đều sẽ triệu hồi một nhân công thời vụ từ thời cổ đại. Hôm nay hệ thống mời đến là Côn Luân Nô và Đào Nha. Chỉ vì cô An Uyển muốn khai hoang trồng trọt.
Vừa mới về đến nhà không bao lâu, đã chọn tuyển dụng 2 nhân công thời vụ, tuyển dụng 1 nhân công thời vụ. Nội dung công việc, khai hoang trồng trọt. Thời gian làm việc, 6 giờ. Vị trí thứ 2 Cố An Uyển do dự một chút. Cuối cùng vẫn quyết định gọi Đào Nha đến. Mặc dù con bé tuổi còn nhỏ, không có nhiều sức lực, nhưng làm việc nhanh nhẹn lại chịu thương chịu khó. Hơn nữa mẹ con bé vẫn còn đang bệnh. Đợi làm xong việc thì đưa thêm cho con bé ít thuốc mang về. Coi như là giúp đỡ một tay. Tuyển dụng 1 nhân công thời vụ. Nội dung công việc, nhổ cỏ, thời gian làm việc, 4 giờ. Mặc dù nhân công thời vụ theo lý mà nói thì không thể chỉ định người chọn. Nhưng công việc nhổ cỏ này vừa mệt vừa tầm thường. Chắc là cũng không có ai tranh với Đào Nha đâu. Ở phía bên kia, Đào Nha đang ngồi thẫn thờ. Bỗng nhiên dùng mình một cái, ngồi thẳng dậy. Chị, em sao vậy? Chị tiên nữ lại tìm em đi làm việc rồi. Lúc này Lâm Tam Nương ở trong nhà đã khỏe hơn nhiều. Nghe thấy lời này, bèn gọi Đào Nha đến trước mặt dặn dò. Chủ nhà tâm tính lương thiện, con làm việc phải chăm chỉ một chút. Nếu mệt thì cũng đừng có cố quá. Con biết rồi ạ. Mẹ cứ yên tâm đi. Con nhất định sẽ làm việc thật tốt. Con mang cả Hà Yêu về cho mọi người ăn nữa. Nói xong Đào Nha liền sải bước rời khỏi nhà. Phía bên nhà cũ, Cố Huyền Huyền vừa đăng thông báo tuyển dụng không lâu. Đào Nha đã đi đến trang viên. Trang chủ tỷ tỷ, thuốc của chị thần kỳ quá. Uống một lát là có tác dụng ngay. Uống xong 2 gói thuốc, mẹ em không còn sốt mấy, cũng không còn ho nữa. Sáng nay thế nào rồi? Khá hơn nhiều rồi à? Sáng nay bà còn ra ngoài phơi nắng được nữa. Đào Nha cười tươi như một chú thỏ con. Bởi vì ở chỗ của họ, người bị phong hàn chắc chắn là không được ra gió. Mà bây giờ mới uống thuốc có 1 ngày, đã khỏi gần như hoàn toàn rồi. Trong lòng con bé, Cố An Uyển đã chắc chắn là một vị tiên nữ rồi. Chị ơi, hôm nay vẫn nhổ cỏ à? Vẫn là nhổ cỏ. Em xem quanh trang viên này chỗ nào có cỏ thì cứ nhổ đi. Em đi làm việc đây ạ. Đào Nha lúc này cuối cùng cũng có chút sức sống của một đứa trẻ. Ngay khi Cố Huyền Huyền chuẩn bị đi đun nước, từ ngoài sân sau bỗng vang lên một giọng nói trầm thấp. Chủ nhân có nhà không? Có phải ở đây cần người khai hoang trồng trọt không? Chỉ thấy một người đen nhèm từ đầu đến chân đứng đó. Đào Nha lập tức lao vào sân, chắn trước mặt Cố Huyền Huyền. Có yêu quái. Chị ơi, chị chạy mau đi. Đào Nha chưa từng thấy ai đen như vậy, cứ ngỡ là cỏ dại trong núi Thành Tinh. Đến để tìm tiên nữ tỷ tỷ trả thù. Cố Huyền Huyền thì không sợ. Ở Dương Thành, cô đã gặp không ít người da đen. Anh đến tìm việc à? Phải à, tôi nghe nói ở đây làm việc có cơm ăn. Tôi có thể làm việc. Tôi muốn có cơm ăn. Anh ta vừa cất lời, Đào Nha càng sợ hãi hơn. Đào Nha đừng sợ, anh ấy cũng đến để làm việc thôi. Đào Nha nhìn thấy dáng vẻ gầy gò của anh ta, liền mùi lòng ngay lập tức. Chẳng lẽ anh ta cũng không có đủ cơm ăn sao? Chỗ của tôi đang cần người khai hoang trồng trọt. Anh có biết làm không? Đến tôi biết, tôi là Côn Luân Nô. Côn Luân Nô, người giỏi nhất trong việc đồng áng và những việc nặng nhọc. Không ngờ mình lại có thể nhìn thấy một Côn Luân Nô bằng xương bằng thịt. Theo ghi chép trong đường sử, Côn Luân Nô tóc xoăn, người đen, nổi tiếng về lòng trung thành và sự dũng mãnh. So sánh như thế này, hình như đúng thật là như vậy. Ngươi là Côn Luân Nô, vậy chủ nhân của ngươi đâu? Chủ nhân của tôi vốn yêu thích sơn thủy. Tôi đã theo chủ nhân đi khắp nẻo đường. Sau khi đến đây, chủ nhân đột ngột mắc bạo bệnh, nằm liệt giường không dậy nổi. Trước khi mất, ông ấy đã trả lại văn tự bán thân cho tôi, bảo tôi trở về quê hương tìm người thân. Nhưng người nhà của tôi từ lâu đã không còn nữa. Thời gian cuối cùng, tôi đã canh giữ bên mộ của chủ nhân, nhưng vì không tìm được cái ăn nên suýt chút nữa là chết đói. Ngay lúc tôi sắp chết vì bệnh tật, chủ nhân đã báo mộng nói với tôi rằng trong núi có quý nhân, có thể nhận quý nhân làm chủ mới. Làm việc cho người thì sẽ được ấm no. Lại còn có chuyện như vậy sao? Chủ nhân của Côn Luân Nô này cũng thật tốt bụng. Trước khi chết còn bằng lòng trả tự do cho anh ta. Chỉ là từ Đào Nha đến từ Lão Hán rồi giờ là Côn Luân Nô. Mình đã nghe qua 3 lý do là Sơn Thần Nương Nương, Hứa Tiên Cô và cả người khuất mặt báo mộng rồi. Cái hệ thống này đúng là rất biết nhập gia tùy tục, có thể khớp chính xác với từng người làm công, sắp xếp cho họ một cách xuyên không bất ngờ, nhưng lại vô cùng hợp tình hợp lý. Ai trong các người là chủ nhân mới của tôi? Tôi là chủ thuê của anh. Mời anh đến đây để làm việc. Anh ta gọi chủ nhân sao mà thuận miệng thế không biết. Tuy nghe cũng lọt tai, nhưng 2 từ chủ nhân này vẫn thấy ngượng ngùng quá. Đừng quỳ mà. Côn Luân Nô này của thực rất nghe lời. Vừa nghe Cố Huyền Huyền nói là đứng lên ngay. Cố Huyền Huyền mấy ngày này đã bị quỳ lại mấy lần rồi. Trời à, cái này không phải con bắt họ quỳ đâu nhé. Đừng có làm tổn hại phúc báo của con đấy. Chị tiên nữ, chị tốt bụng như vậy, chắc chắn sẽ có rất nhiều phúc báo mà. Sau một hồi hỏi han tình hình, biết được Côn Luân Nô không có tên, nên cô quyết định gọi anh ta là Đại Hắc luôn. Đằng kia có cái cuốc đấy. Trước tiên anh ra ngoài sân cuốc đất đi. Tôi muốn làm ruộng. Cô An Huyền tạm thời vẫn chưa dám cho anh ta vào sân. Đại Hắc cũng không nghĩ ngợi nhiều, cầm lấy cái cuốc là bắt đầu làm ngay. Động tác nhanh nhẹn không giống như một người đã bị bỏ đói nhiều ngày. Chị tiên nữ đã tuyển được người siêng năng thạo việc hơn rồi. Mình cũng phải nhanh tay làm việc mới được. Nói xong liền lập tức chạy đi nhổ cỏ, sợ rằng Cố Huyền Huyền có anh Đại Hắc rồi sẽ không cần mình nữa. Chuyện gì thế này?
Hình như mình đã cảm nhận được một chút niềm vui của một tên tư bản lòng dạ hiểm độc. Cố Huyền Huyền nhìn bên ngoài sân người thì xới đất, kẻ thì nhổ cỏ. Trong lòng bỗng nảy sinh vài phần cắn rứt lương tâm. Cô quay người đi vào bếp. Trời nóng bức thế này mà làm việc nặng nhọc, nếu nước và cơm mà không theo kịp, người ta sẽ thật sự bị say nắng mất. Hơn nữa, hai người này nhìn là biết đang để bụng đói mà đến. Đào Nha là không nỡ ăn, còn về Đại Hắc, chắc là vốn dĩ chẳng có gì để ăn. Bữa cơm này nhất định phải chuẩn bị thật chu đáo. Lửa bếp đỏ rực, cô trước tiên nấu một nồi lớn ngô và khoai lang. Đợi đến khi nấu gần xong, Cố Uyển Uyển múc 2 bát nước ngô ra. Đừng vội làm nữa, uống chút nước đi. Hai người cầm lấy bát rồi uống ưng ực. Không hiểu tại sao, rõ ràng là nước ấm, nhưng lại giải khát hơn hẳn nước sông hay nước giếng trước đây. Hơn nữa Đại Hắc còn cảm thấy hơi mặn mặn. Trong nước có muối, chủ nhân vậy mà lại cho muối vào trong nước. Phải biết rằng một trong những cách đối phó với nô lệ là không cho ăn muối. Người không ăn muối thì tay chân sẽ bủn rủn. Khi làm việc sẽ phải tốn nhiều sức lực hơn. Làm xong cũng không còn sức để bỏ trốn hay phản kháng. Nhưng anh ta mới đến ngày đầu tiên, chủ nhân đã cho anh ta ăn muối, lại còn không trừng phạt mình. Đây là điều mà anh ta chưa từng trải qua. Tôi có cho thêm một chút muối. Mùa hè ra nhiều mồ hôi, phải uống thêm chút nước muối loãng. Câu nói này lọt vào tai Đại Hắc, nhưng dường như có một tiếng búa nặng nề gõ vào tim. Sau đó cô An Uyển lại lấy từ trong bếp ra mấy bắp ngô vừa mới luộc xong. Ăn đi. Đại Hắc và Đào Nha cầm lấy, trong lòng lập tức cảm thấy ấm áp, không hề khách khí. Anh ăn đi, còn Đào Nha em cũng ăn đi. Đào Nha từ sớm đã không nhịn được rồi, cắn một miếng, cả người lập tức bị những hạt ngô ngọt lịm, dẻo thơm làm cho kinh ngạc. Chị ơi, bắp ngô này ngọt hơn ngô nhà em, giống như đang ăn kẹo vậy. Giống ngô này thực ra là giống lai tạo đặc biệt, mấy năm trước mới bắt đầu bán rộng rãi, không chỉ năng suất cao mà còn ngon hơn giống ngô cũ. Bắp này trồng như thế nào vậy ạ? Chỗ tụi em trồng là ngày nào cũng phải canh ở ruộng ngô, tưới nước bón phân, nhưng ngô vẫn chẳng lớn nổi. Hạt ngô thưa thớt, lại còn sâu bệnh. Đại Hắc thì chẳng quan tâm chuyện đó, chỉ thấy anh ta hùng hục ăn, tốc độ nhanh như đang thực hiện một nhiệm vụ sinh tồn nào đó. Đợi hai người ăn no xong, cô An Huyền cảm thấy đầy tự hào. Tôi mới không phải là tên tư bản lòng dạ đen tối gì đâu. Tôi là trang chủ trang viên dốc lòng vì hạnh phúc của mọi người. Đến buổi chiều, Đại Hắc đã khai khẩn xong gần hết ruộng ngô rồi. Cô An Huyền rất hài lòng với hiệu suất này. Đất ở chỗ này làm tôi thêm chút nữa. Tôi có mua một ít cây giống, hôm nay phải trồng xuống ngay. Thế là cô An Huyền, Đào Nha và Đại Hắc, ba người cùng xuống ruộng làm việc. Đến khi trồng xong toàn bộ cây giống thì đã là 5 giờ chiều rồi. Chị trang chủ, em phải về rồi. Đại Hắc, anh cứ nghỉ ngơi một lát đi. Đào Nha, theo chị lại đây nào, xem thử em muốn nhận thù lao gì. Sau khi vào trong sân, cô An Huyền lấy một củ khoai lang cho cô bé ăn trước. Trước khi về, có thể ăn bao nhiêu thì cứ ăn bấy nhiêu. Đào Nha lập tức nhét từng miếng lớn vào miệng. Dẫu sao thì bây giờ ăn thêm một miếng, khi về nhà có thể cầm cự được lâu hơn một chút. Món đồ mang về này sẽ giúp mẹ và các em cũng được coi là bảo bối. Chiều nay em làm việc 4 tiếng, nên chị trả công bằng số đồ trị giá 20 tệ. Trước hết đưa em 4 cân gạo, 2 cân bột mì, thuốc trị giá 4 tệ rưỡi. Còn nữa, mẹ và các em đều bị đói lâu ngày, nên chị đưa thêm ít trứng gà mang về tầm bổ nhé. Sau đó Cố Huyền Huyền bỏ đồ vào trong giỏ tre. Khi Đào Nha đeo giỏ tre lên, vai em ấy rõ ràng chịu xuống một chút, nhưng vẫn nghiến răng không kêu lấy một tiếng. Trước khi đi, Cố Huyền Huyền gọi em ấy lại. Đào Nha này, chỗ chị sắp tới cần khai hoang trồng trọt, mấy ngày tới chỉ cần sức lao động khỏe thôi. Em hãy tự chăm sóc bản thân cho tốt nhé. Sống mũi Đào Nha cay cay. Chị ơi, cảm ơn chị là ân nhân của cả nhà em. Em sẽ luôn ghi nhớ ơn chị. Mau về đi thôi, chị chỉ khai hoang trong mấy ngày này, nên có lẽ sẽ không gọi em qua. Nhưng sau này ruộng vườn có việc chị vẫn sẽ gọi em. Đào Nha nghe xong liền vui vẻ thêm vài phần, xoay người rời khỏi trang viên. Đợi bóng dáng em ấy hoàn toàn biến mất khỏi tầm mắt, Cố Huyền Huyền mới quay vào nhà kiểm tra thông báo hệ thống. Số liệu đang tăng trưởng ổn định, cũng không tệ nhỉ. Lúc này tâm trạng Cố Huyền Huyền đang cực kỳ tốt. Ngay khi trời sắp tối, thời gian làm việc của Đại Hắc cũng sắp hết. Đại Hắc, có phải anh sắp phải quay về rồi không? Chủ nhân, có phải em? Không, ý tôi là có phải anh sắp sửa phải rời đi không? Cố Huyền Huyền không muốn giữ Đại Hắc lại ăn cơm. Dù sao cũng khác giới tính, lại còn khác tộc người. Chủ nhân, là do tôi ăn nhiều quá sao? Hay là do tôi làm việc không lanh lẹ? Đại Hắc lúc này vô cùng hối hận. Biết thế đã không ăn sạch bắp ngô chỉ trong 2 miếng. Mới một ngày mà đã bị chủ nhân mới ghét bỏ rồi. Chủ nhân, tôi không ăn cơm đâu, tôi sẽ làm việc mà. Nhưng Cố Uyển Uyển lúc này đã bị dọa cho hồn siêu phách lạc. Một người da đen đã trở nên bán trong suốt trông còn đáng sợ hơn. Hơn nữa Đại Hắc vẫn chưa nhận ra, lúc này anh ta sắp sửa bị gửi trả về rồi. Nhanh, anh muốn bao nhiêu tiền công? Mau lấy đồ rồi rời đi thôi. Trúc Tử, tôi lạy anh, tôi biết anh không biết làm ruộng mà. Nhưng bây giờ anh mau cầm đồ rồi biến ngay đi. Thấy không hỏi được gì từ miệng Đại Hắc, cô vội vàng cầu cứu hệ thống. Mức lương tiêu chuẩn của Đại Hắc là bao nhiêu? Thân phận của nhân viên tạm thời này là nô lệ, không có mức lương tiêu chuẩn, nhưng hệ thống đề xuất mức lương tiêu chuẩn là 1,5 tệ một giờ. Thấp đến vậy sao? Đại Hắc làm việc bằng 3 người cộng lại,
Không ngờ tiền lương còn chẳng bằng Đào Nha nữa.